Hello, xin chào các bác nha. Hôm nay lại đi quay xe cho các bác xem nha. Đây, con xe đủ 4 máy đang chở theo chuẩn bị xuống dốc. Tuấn vào tay quay máy ở bên cạnh nó mới cái những còn cho cái gì thì có gì nữa Đang rất là dốc nha, nhìn này. Đấy. Cũng là dốc rất là dốc ngôi nhà như vậy. Đang xuống dốc nha, và sẽ đi qua một con suối nhỏ nha. Nah, kita tunggu kang lewat. Ini cucian. bác quay lại đây đi cho
xuống dốc nha. Có một cái đá rất là to, không biết vững cầu không nha các bác. Lon khá là nghiêng nhá. Các bạn nhá. Vậy là đến đây thì đã hết chú nguy hiểm rồi nha. Và bây giờ thì mình sẽ xin kết thúc clip ở đây nha. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin việc đăng ký kênh và like cho mình nhá. Ok, các bạn.